Cặp đôi Tây trở lại Hà Nội sau 2 năm và sốc nặng, không nhận ra đây là Việt Nam nữa. Khoan đã, đây thật sự là Hà Nội sao? Mọi thứ khác hẳn so với ký ức của chúng tôi, cặp đôi Flora và Nốt gần như sững người giữa phố cổ đông nghịt. 2 năm trước, họ từng ghé Việt Nam, quay một loạt vlog nhỏ về phở, cà phê và những góc phố cũ kỹ của Hà Nội. Nhưng lần này, họ quay lại với kênh Flora and Nốt, nơi đang có hơn 200.000 người theo dõi trên YouTube và mọi thứ hoàn toàn vượt ngoài tưởng tượng. Cặp đôi nổi tiếng vốn đã đi qua hơn 20 quốc gia châu Á, từng sống ở Nhật, ăn ở Thái, du lịch Hàn Quốc, nhưng chỉ riêng Hà Nội là khiến họ phải thừa nhận thành phố này thay đổi nhanh đến mức chúng tôi không kịp thích nghi. Ngay từ sáng sớm, khi họ len lỏi qua khu dân cư nhỏ để tìm một quán phở được fan gợi ý, cả hai đã bối rối như lạc vào mê cung. Nhưng rồi chỉ vài phút sau, mùi nước phở gà nghi ngút, tiếng người nói cười rộn rã và cái cảm giác gần gũi kỳ lạ khiến họ bật cười. Vẫn là Hà Nội, nhưng đẹp hơn, sạch hơn, sống động hơn hẳn ngày xưa. Từ đó, chuyến đi của họ không còn là một ngày ăn uống nhẹ nhàng nữa, mà biến thành hành trình khám phá lại một Việt Nam đang thay da đổi thịt. Một đất nước vẫn giữ hồn cũ trong từng con hẻm, nhưng lại đầy năng lượng hiện đại trên từng góc phố. Và trong suốt video, Flora và Nốt đã không dưới 5 lần thốt lên, chúng tôi không ngờ Việt Nam lại tiến xa đến vậy. Chuyến trở lại tưởng chừng bình thường ấy, rốt cuộc lại trở thành cú sốc lớn nhất trong hành trình du lịch của họ, cú sốc mang tên Hà Nội 2025. Cả buổi sáng hôm đó, Flora và Nốt cứ loay hoay trong một con ngõ nhỏ ở Hà Nội. Bản đồ thì chập chờn, còn quán phở mà họ tìm, theo lời một fan tên Tyson Creed gợi ý, thì chẳng có lấy một tấm bảng to nào để dễ nhận ra. Họ vừa đi vừa cười, Nốt nói đùa, ở Việt Nam, hình như những chỗ ngon nhất lại luôn nằm sâu nhất. Và đúng thật, khi hai người rẽ qua một lối nhỏ, mùi nước phở thơm ngọt từ đâu lan ra khiến cả hai phải dừng lại ngay. Quán nhỏ xíu, chỉ có vài bộ bàn ghế inox và những người dân địa phương ngồi xì xụp ăn sáng. Không có logo, không có bảng hiệu đẹp đẽ, chỉ có cô chủ đang chan nước lèo, hơi nghi ngút tỏa ra làm mờ cả ống kính máy quay. Flora nhìn quanh rồi nói nhỏ, đúng kiểu quán Việt Nam mà tôi thích, giản dị nhưng tràn đầy sức sống. Cô gọi một bát phở gà truyền thống, còn Nốt thì thử món phở trộn khô, loại mà ở phương Tây hiếm khi thấy. Khi bát phở được bưng ra, cả hai gần như im lặng vài giây, chỉ để hít một hơi thật sâu. Mùi tôm khô, hành phi và nước dùng thơm tới mức chỉ cần ngửi thôi đã biết là ngon, Flora vừa nói vừa cười. Họ bắt đầu nếm thử, và ngay miếng đầu tiên, Nốt phải thốt lên, đây là phở ngon nhất tôi từng ăn trong đời. Cô chủ quán thấy vậy liền cười, chỉ vào lọ tỏi ngâm và ớt, bảo nhỏ, cho thêm tí này đi, thơm mà sạch bụng. Flora bật cười, nhớ lại lần trước từng được hướng dẫn như vậy trong một tour ẩm thực ở Hà Nội, rồi làm theo ngay. Cô vừa cho tỏi vào, vừa quay sang máy quay nói như chia sẻ với bạn bè, ở Việt Nam, người ta ăn phở sáng, không phải tối. Lúc mới sang, tôi cứ tưởng họ đùa, nhưng giờ mới hiểu, nước lèo buổi sáng mới thật sự chạm vị. Hai người ăn xong, ngồi dựa lưng ra ghế, thở dài khoan khoái. Nốt nói nhỏ với Flora, đôi khi, chẳng cần nhà hàng sang trọng. Một bát phở ấm trong con ngõ nhỏ như thế này mới là thứ khiến người ta nhớ mãi. Flora gật đầu, mắt ánh lên, đúng rồi, đây mới là Việt Nam mà tôi yêu, giản dị, thân thiện và ngon đến mức muốn dọn sang đây sống luôn. Tô phở hết sạch, cả hai rời quán với nụ cười, vừa đi vừa nói, một ngày mà bắt đầu bằng phở ngon như thế này thì coi như hôm đó thành công rồi. Rời quán phở, Flora và Nốt chưa kịp nghỉ đã bị thu hút bởi một âm thanh pop pop vang lên ở góc đường. Cặp đôi tò mò lại gần hỏi, cái này là gì vậy? Bà cụ cười, trả lời bằng tiếng Việt, không hiểu hết, nhưng một người qua đường dịch lại, bỏng gạo đấy, 20.000 một túi. Nốt tròn mắt, cười, 20.000, nghĩa là chưa tới $1 à, rồi nhanh tay mua luôn 2 bịch. Flora bốc một miếng, nhai thử, đôi mắt sáng rỡ, nó giòn, thơm, hơi ngọt, mà không hề dính tay giống như snack tuổi thơ ấy. Họ đứng bên lề đường, vừa ăn vừa cười, nói rằng món này còn ngon hơn cả bỏng bắp $10 trong rạp phim ở Canada. Cảnh tượng khi đó thật đáng yêu. Hai người nước ngoài đứng ăn bỏng giữa phố, xung quanh là xe máy, tiếng còi, người qua lại tấp nập, nhưng họ chẳng bận tâm. Flora còn lấy máy quay, giơ túi bỏng lên nói với khán giả, mọi người ơi, đừng bỏ qua những thứ đơn giản thế này. Nó mới là linh hồn của Việt Nam. Một điều thú vị là ban đầu họ tưởng đây là bỏng ngô, nhưng sau khi nhìn kỹ, mới nhận ra không phải hạt bắp mà là gạo nổ. Flora bật cười, tôi cứ nghĩ là con, ai ngờ là rice. Giờ mới hiểu vì sao người Việt yêu gạo đến vậy, họ biến nó thành cơm, thành bún, rồi cả snack nữa. Cả hai vừa ăn vừa đi, Nốt quay sang nói nhỏ, có lẽ chính những món bình dị thế này mới khiến Việt Nam đáng nhớ.
ở nhiều nước, đồ ăn vặt chỉ là thứ phụ, nhưng ở đây, nó mang theo ký ức, mang cả câu chuyện. Câu nói ấy khiến Flora hơi khựng lại, rồi gật đầu đồng ý, đúng nó không chỉ ngon, mà còn ấm. Sau khi no bụng và tràn đầy năng lượng, Flora và Nốt quyết định ghé thăm một địa điểm mà họ từng nghe nhiều nhưng chưa có dịp khám phá kỹ. Văn Miếu, Quốc Tử Giám, ngôi trường đại học đầu tiên của Việt Nam, gần nghìn năm tuổi. Cả hai gọi Grab, vừa đi vừa trầm trồ, ở Việt Nam, đặt xe nhanh hơn cả ở Canada. Chưa tới 2 đô mà tài xế đến liền trong vài phút. Họ ngồi sau xe máy, len qua dòng người, vừa lo lắng vừa thích thú. Flora cười, lần đầu tôi thấy giao thông hỗn loạn mà vẫn có trật tự như thế này. Đến nơi, họ bước qua cổng tam quan cổ kính, nhìn hàng cây xanh rợp bóng, nghe tiếng ve râm ran giữa trưa. Nốt nói nhỏ, 955 năm thật khó tin là nơi này vẫn còn giữ được gần như nguyên vẹn. Họ mua vé, cũng không quên thử mẹo nhỏ xin giảm giá cho người lớn tuổi, và tất nhiên, thất bại ngay lập tức. Flora kể lại mà cười ngặt nghẽo, cô bán vé chỉ mỉm cười, lắc đầu nói, chỉ dành cho người Việt Nam thôi nhé. Bước vào bên trong, cả hai như chậm lại. Những mái ngói rêu phong, tường gạch cũ, hồ nước phẳng lặng, tất cả toát lên vẻ bình yên hiếm thấy giữa lòng thủ đô. Flora kể lại cho khán giả, người Việt xưa xây nơi này để thờ Khổng Tử và dạy học. Nó giống như Harvard của thời phong kiến vậy. Cô còn nói thêm về 4 chữ nho mà cô từng học, nhân, lễ, hiếu, nghĩa, rồi giải thích đó là cách người xưa dạy con người sống tử tế, biết tôn trọng và làm điều đúng. Họ đi đến khu vực có những tấm bia đá khắc tên các tiến sĩ, đặt trên lưng rùa. Nốt cúi xuống nhìn thật lâu rồi nói, những người đỗ đạt ở đây, tên họ được lưu lại suốt hàng trăm năm. Đó mới là sự vinh danh thật sự. Flora chen vào, vừa đùa vừa triết lý, chắc vì thế mà rùa tượng trưng cho học trò, chậm nhưng bền, đi tới đâu cũng vững vàng. Giữa không gian tĩnh lặng, họ bỗng thấy vài sinh viên Việt Nam đang khấn nguyện nhẹ trước kỳ thi. Cảnh tượng khiến Flora xúc động, tôi nhớ hồi còn đi học, mỗi lần thi chỉ biết cầu may. Còn ở đây, người ta cầu bằng lòng thành. Dễ thương thật. Trước khi rời Văn Miếu, hai người đứng nhìn cổng ra, ánh nắng chiếu qua hàng cây, gió nhẹ làm bay tà áo dài của vài cô gái chụp ảnh. Flora quay sang nói nhỏ, tôi hiểu vì sao người ta yêu Hà Nội, không chỉ vì cái đẹp, mà vì cách nơi này giữ lại ký ức. Rời Văn Miếu, trời đã bắt đầu hửng nắng. Hai người quyết định thưởng cho mình một ly cà phê chuẩn Việt ở nơi mà fan gợi ý gọi là Hidden Gem Cafe, nghe tên thôi đã thấy tò mò rồi. Họ không đi xe máy như mọi khi, mà thử gọi Grab, và chỉ mất chưa đến 2 đô để đến nơi. Flora vừa cười vừa nói với ống kính, ở Hà Nội, di chuyển rẻ mà nhanh, chưa kịp chờ là tài xế đã tới rồi. Không kịp cả uống nước. Quán cà phê nằm sâu trong một con hẻm nhỏ, tường phủ rêu, lối đi hẹp, nhìn từ ngoài chẳng ai nghĩ bên trong lại đẹp đến thế. Khi cánh cửa mở ra, họ gần như đứng hình, không gian rộng tới 4 tầng, mỗi tầng trang trí theo một phong cách riêng, tầng trệt là ánh đèn vàng ấm, tầng 2 trồng đầy cây xanh, tầng 3 là ban công nhìn ra phố cổ. Flora vừa đi vừa nói, nếu gọi là Hidden Gem thì đúng thật. Không ai ngờ giữa Hà Nội đông đúc lại có chỗ yên bình thế này. Cả hai gọi 3 món, cà phê muối nóng, cà phê sữa truyền thống và cà phê cốt dừa. Khi ly được bưng ra, Flora nhìn lớp kem muối sánh mịn phía trên, nếm thử một ngụm nhỏ rồi tròn mắt, trời ơi, mặn mà lại béo, mà vẫn đậm vị cà phê, kiểu rất Việt Nam. Nốt cười, ai nghĩ được ra món này chắc hẳn phải cực kỳ sáng tạo. Rồi họ chuyển sang cà phê cốt dừa, món khiến Flora đổ gục ngay từ ngụm đầu tiên. Nó vừa thơm, vừa mát, lại béo nhẹ như kem, mà không hề ngấy, cô nói, vừa lắc đầu cười vì không tin nổi một thứ đồ uống lại có thể ngon đến thế. Còn Nốt, người vốn quen với espresso kiểu Ý, phải thừa nhận cà phê Việt Nam mạnh hơn, đậm hơn và có cá tính riêng. Nó không giống bất kỳ đâu trên thế giới. Sau khi no nê và thư giãn với cà phê muối, Flora và Nốt lại tiếp tục dạo phố. Trời về chiều, Hà Nội vừa mát vừa nhộn nhịp, người chen nhau trên những con phố nhỏ. Khi đi ngang một cửa hàng mang tên Cool Cat, Flora hét khẽ lên, đây là chỗ lần trước mình mua áo mèo nè, và thế là cả hai không kìm được, quay vào ngay. Cửa hàng nhỏ nhưng cực kỳ dễ thương, kiểu trang trí vintage pha chút nghịch ngợm, treo đầy áo phông in hình mèo đen, mèo trắng, mèo cầm cà phê, mèo đội nón lá, từng món đồ đều mang một nét rất Hà Nội, giản dị mà duyên dáng. Nhân viên vừa thấy họ bước vào đã nhận ra ngay, cười tươi, hai anh chị quay lại rồi à? Flora cười ngại, đáp bằng giọng pha chút tiếng Việt, nhớ áo mèo của em quá. Cảnh tượng lúc đó thật dễ thương. Họ thử hết áo này đến áo khác, cười vang cả cửa hàng. Nốt khoe với máy quay, lần trước chúng tôi mua một chiếc áo mèo đen, mặc về ai cũng hỏi. Nên lần này quay lại Hà Nội,
việc đầu tiên là phải đến đây mua thêm. Anh chọn một chiếc có dòng chữ Forget the Milk, Get a Blanket, còn Flora thì chọn chiếc in hình tô phở, bên dưới là dòng chữ nhỏ Good Morning, Việt Nam. Giá mỗi chiếc chỉ khoảng 350.000 đến 400.000 đồng, rẻ hơn nhiều so với đồ local brand ở nước ngoài, mà chất vải thì cực kỳ tốt. Flora nói vui, nếu ở Canada, chắc ít nhất cũng 30 đô một chiếc, ở đây chỉ bằng giá một ly cà phê Starbucks. Cô quay sang nhân viên, nắm tay cảm ơn rồi nói bằng tiếng Anh, You guys are amazing, this is why we love Vietnam, everyone is so friendly. Trước khi rời đi, cô nhân viên còn tặng họ một móc khóa hình mèo nhỏ xinh, bảo, quà cho hai anh chị, lần sau lại ghé nhé. Flora xúc động, nói khẽ với máy quay, người Việt dễ thương đến mức khiến bạn không thể chỉ đến một lần. Bạn phải quay lại, chỉ để nói lời cảm ơn. Ra khỏi cửa hàng, họ giơ hai chiếc túi áo mới lên trời, đùa rằng đây là chiến lợi phẩm Hà Nội, không phải hàng hiệu, mà là món quà mang cả cảm xúc. Nốt vừa đi vừa nói, chúng tôi đã mua quá nhiều đồ trong chuyến đi này, nhưng nếu có thêm hành lý miễn phí, tôi thề sẽ quay lại mua thêm vài con mèo nữa. Sau nửa ngày lang thang từ phở sáng, snack bỏng gạo, rồi cà phê muối và áo mèo, Flora và Nốt quyết định nâng cấp khẩu phần với một bữa trưa đậm chất Việt nhưng sang trọng hơn một chút. Theo gợi ý của một fan khác trên Instagram, họ tìm đến Mia's Restaurant, một nhà hàng Việt kiểu fine dining nhẹ nhàng nằm trong khu phố cổ. Ngay khi bước vào, cả hai đã ồ lên, oa nhìn như một triển lãm nghệ thuật vậy. Không gian ấm cúng, tường gạch cổ, những bức tranh treo xen kẽ giữa ánh đèn vàng dịu, mùi thơm của nước mắm, hành phi và cà phê rang quyện lại thành một thứ hương đặc trưng đến khó tả. Flora quay sang nói với ống kính, ẩm thực Việt Nam không chỉ là đồ ăn, nó là một phần của văn hóa, của ký ức. Bữa trưa của họ là một bàn tiệc nhỏ nhưng tinh tế. Canh rau Vạn Niên Thanh nấu tôm, nước trong, ngọt thanh, mát lành. Tôm xào khế chua, vừa lạ vừa hấp dẫn, vị chua nhẹ làm bật hẳn vị ngọt của tôm. Thịt heo kho nước cốt dừa, món mà Flora gọi là love in a bowl, vì béo, thơm và mềm tan trong miệng. Bò nướng than chấm sốt cà phê, món khiến Nốt sững người vài giây, wait, cà phê sauce with beef. Nhưng chỉ sau một miếng, anh cười lớn, oh my god, this works. Và tất nhiên, không thể thiếu rau muống xào tỏi, món ăn mà ai đến Việt Nam cũng phải thử ít nhất một lần. Flora chia sẻ thật lòng, nếu có một từ để miêu tả bữa ăn này, tôi sẽ gọi nó là art. Mọi thứ đều tinh tế, cân bằng, không thừa một chi tiết. Cô nhấn mạnh, ẩm thực Việt Nam không chạy theo sự cầu kỳ, mà đẹp ở cái tinh tế vừa đủ, giống như con người Việt vậy, giản dị mà sâu sắc. Khi hỏi giá, cả hai lại được fan ngạc nhiên, tổng cộng 1,2 triệu đồng cho 3 người, chưa đến 50 đô. Nốt bật cười, nếu ở Canada, chỉ riêng món bò này thôi cũng đã hơn 40 đô rồi. Còn đây, tôi có cả một bữa tiệc. Anh nhìn quanh, rồi nói với Flora, chắc tôi sẽ nhớ Việt Nam không chỉ vì cảnh đẹp, mà vì mỗi bữa ăn ở đây đều có câu chuyện. Trước khi rời nhà hàng, họ cúi chào đầu bếp và nói lời cảm ơn bằng tiếng Việt, cảm ơn nhiều nhé. Cô phục vụ cười tươi đáp lại và tặng thêm 2 viên kẹo gừng nhỏ. Flora vừa cười vừa nói, người Việt đúng là dễ thương đến mức không biết từ chối sao cho lịch sự nữa. Ra khỏi quán, họ nắm tay nhau đi dọc phố. Và có lẽ, chính khoảnh khắc ấy, khi vị cà phê còn vương trong miệng, mùi nước mắm còn thoảng trong gió, là lúc họ hiểu vì sao người ta gọi ẩm thực Việt là nghệ thuật của sự giản dị. Một ngày ngắn ngủi ở Hà Nội, nhưng với Flora và Nốt, đó là hành trình của những cú sốc đẹp. Từ tô phở gà giản dị mà ngon đến lạ, đến túi bỏng gạo chỉ 20.000 khiến họ bật cười như trẻ nhỏ. Từ văn miếu cổ kính trầm mặc, đến ly cà phê muối đậm vị khiến họ phải thốt lên, đây mới là Việt Nam thật. Mỗi khoảnh khắc họ ghi lại đều như một bức tranh nhỏ, vừa chân thật, vừa ấm áp. Cuối video, Flora nói một câu khiến ai nghe cũng thấy thương, Hà Nội không chỉ khiến bạn yêu, mà khiến bạn muốn quay lại, chỉ để cảm ơn. Và Nốt thì khẽ thêm, nếu có nơi nào khiến chúng tôi thấy bình yên, đó chính là Việt Nam. Nếu bạn cũng từng có cảm xúc như họ, hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Biết đâu chính bạn sẽ là người gợi ý viên ngọc ẩn tiếp theo cho hành trình của họ. Và đừng quên ấn like, share và subscribe kênh để cùng mình lan tỏa thêm nhiều câu chuyện đẹp về Việt Nam, nơi mỗi góc phố đều có một điều để yêu.